Những năm gần đây thì Trung Quốc đã mua vàng và thậm chí là mua rất nhiều vàng của thế giới. Trung Quốc đang tích trữ hàng ngàn tấn vàng để làm gì? Làm trang sức hay để làm gì? Trước hết thì phải nói một điều như thế này. Vàng không phải là một món hàng bình thường. Với các quốc gia, vàng chính là quyền lực tồn tại dưới dạng thỏi. Nó là thứ nằm sâu trong niềm tin của tài chính. Trong đời sống hàng ngày chúng ta quen nhìn vàng, nào là đồ trang sức, nào là của hồi môn, nào là thứ cha mẹ mua để dành cho con cái, nào là tài sản tích trữ của người dân phòng khi ốm đau, biến cố. Ở cái góc nhìn của chúng ta, vàng giống một dạng tiết kiệm truyền thống, bền bỉ và đơn giản. Nhưng khi bước lên cấp độ quốc gia, đặc biệt với các cường quốc, ý nghĩa của vàng đã thay đổi hoàn toàn. Vàng không còn là đồ đeo trên người mà trở thành tài sản gốc của quyền lực tài chính. Nó đứng sau tiền, đứng sau ngân hàng và đứng sau mọi lời hứa trả nợ. Điểm đặc biệt nhất của vàng là nó không cần ai bảo lãnh. Một tờ tiền giấy chỉ có giá trị vì nhà nước đứng ra cam kết. Một trái phiếu chỉ có giá trị vì người ta hứa sẽ trả. Còn vàng thì không cần lời hứa của bất kỳ ai. Nó tự mang giá trị của mình. Không phải giấy nợ của quốc gia nào, không phải cam kết của chính phủ nào, cũng không gắn với uy tín của một chế độ cụ thể nào. Cùng cái cục vàng này, bạn dùng ở Việt Nam cũng được, mang sang Trung Quốc cũng được, mang sang đâu cũng vẫn dùng được. Vàng không phụ thuộc vào hạ tầng hiện đại, không cần máy chủ, không cần mạng Internet, không cần ngân hàng trung gian, không cần hệ thống thanh toán quốc tế. Khi mọi thứ khác có thể bị tắt, bị khóa, bị ngắt kết nối, thì vàng vẫn nằm ở đó, giá trị không thay đổi vì một cú nhấn nút ở bất kỳ nơi nào trên thế giới. Chính vì vậy khi một quốc gia cầm trong tay vàng và rất nhiều vàng, đó là quyền sở hữu tuyệt đối. Không ai có thể đóng băng một thỏi vàng nằm ở trong hầm, không ai có thể vô hiệu hóa nó bằng lệnh trừng phạt hay biện pháp kỹ thuật. Nó không cần thanh toán quốc tế, không cần ngân hàng Mỹ, không cần sự cho phép hay lòng tốt của bất kỳ ai. Và đây chính là điều quan trọng nhất. Vàng tồn tại ngoài mọi hệ thống quyền lực tài chính hiện đại, nhưng lại có sức nặng với tất cả những hệ thống đó. Đó là lý do mà không chỉ Trung Quốc, mà rất nhiều quốc gia muốn tích trữ vàng. Vậy Trung Quốc hiện nay có bao nhiêu vàng? Theo con số mà Trung Quốc tự công bố, ngân hàng trung ương của họ hiện giữ khoảng từ 2.200 cho đến 2.300 tấn vàng. Nghe đã thấy rất nhiều rồi. Nhưng gần như không ai tin đó là toàn bộ số vàng của Trung Quốc. Lý do thì đơn giản thôi. Trung Quốc mua vàng bằng rất nhiều kênh khác nhau, chứ không phải mua xong là báo cáo hết ra ngoài. Họ mua trên thị trường quốc tế, vừa mua trực tiếp trong nước nữa. Mà Trung Quốc lại là nước khai thác vàng lớn nhất thế giới. Đào lên bao nhiêu là nhà nước có thể giữ lại bấy nhiêu. Ngoài ra còn có các quỹ, doanh nghiệp, quốc doanh đứng ra mua hộ và cất hộ. Những chỗ đó không bắt buộc phải công bố rõ ràng như các nước phương Tây, nên người ngoài rất khó biết chính xác trong két của Trung Quốc có bao nhiêu vàng. Vì thế nên người ta cho rằng nếu tính cả lượng vàng nằm ngoài sổ sách chính thức thì Trung Quốc thực tế có thể kiểm soát tới 4.000 hoặc thậm chí là 5.000 tấn vàng, tức là gấp đôi so với con số công bố. So sánh cho dễ hình dung như thế này, Mỹ hiện giữ khoảng 8.100 tấn, Đức khoảng 3.300 tấn. Trung Quốc chưa vượt Mỹ, nhưng điểm đáng chú ý là họ mua rất đều, rất lặng lẽ và mua lâu dài, chứ không phải là mua cho có. Nhưng tại sao Trung Quốc lại ám ảnh đến vàng với như vậy? Nỗi sợ này không phải tự dưng mà có. Nó đến từ một bài học mang tên Nga. Năm 2022, khi chiến sự Nga-Ukraine bùng nổ, phương Tây đã đóng băng hơn 300 tỷ đô la Mỹ dự trữ ngoại hối của Nga, chặn thanh toán quốc tế, khóa tài sản ở nước ngoài. Chỉ trong thời gian ngắn, một khối tiền khổng lồ mà Nga tưởng là của để dành, bỗng nhiên không dùng được nữa. Đứng ở Trung Quốc nhìn sang, cảm giác đó là rất thật. Trung Quốc nhận ra một điều, tiền để bằng đô la Mỹ, euro hay trái phiếu của Mỹ chỉ an toàn khi anh còn được chấp nhận trong cuộc chơi. Chỉ cần rơi vào xung đột địa chính trị lớn, tài sản có thể bị khóa chỉ trong một đêm và không ai hỏi ý kiến nữa. Còn vàng thì khác hẳn. Vàng vẫn nằm trong kho, không ai khóa được, không cần ngân hàng trung gian, không cần hệ thống thanh toán, cũng không cần xin phép ai. Nó ở đó, thuộc về anh một cách tuyệt đối. Chính vì vậy với các nước lo xa, vàng là tài sản chống trừng phạt, là thứ giữ được khi mọi thứ khác đều bị đóng băng. Nhiều người cũng thắc mắc tiếp, thế sao Trung Quốc không giữ đô la Mỹ cho tiện, vừa dễ dùng vừa phổ biến toàn cầu? Khi Trung Quốc cầm đô la Mỹ thì thực chất họ đang cầm tờ giấy nợ do Mỹ phát hành. Giá trị của đồng đô la Mỹ phụ thuộc hoàn toàn vào quyết định của Mỹ. Mỹ có thể in thêm tiền, có thể tăng hay là giảm lãi suất, có thể làm đồng tiền đó mất giá để phục vụ lợi ích của Mỹ. Trung Quốc không có quyền quyết định nhưng lại phải gánh toàn bộ rủi ro. Nói nôm na cho dễ hiểu, Trung Quốc xuất khẩu, làm lụng, tích cóp hàng năm rồi để đổi lấy những tờ tiền mà nước khác có quyền in thêm không giới hạn. Về mặt kỹ thuật thì cũng ổn, nhưng về cảm giác an toàn và chủ động thì rất là khó chịu. Và chính cảm giác bị lệ thuộc đó là lý do vì sao Trung Quốc ngày càng quay sang vàng, một thứ cũ kỹ, im lặng, nhưng không ai điều khiển được ngoài người sở hữu nó. Tiếp tục sẽ có những thắc mắc, tại sao Trung Quốc không gom dầu mỏ, khí đốt hay quặng đất hiếm cho chắc ăn? Câu này cũng rất hay, vì ai cũng biết dầu và tài nguyên là những thứ cực kỳ quan trọng.
Nhưng vấn đề là ở chỗ, mọi thứ đều có điểm yếu riêng và không thứ nào thay thế được vai trò của vàng. Lấy dầu mỏ là ví dụ, dầu đúng là máu của nền kinh tế hiện đại, nhưng dầu cồng kềnh và khó giữ. Muốn trữ dầu phải có kho chứa khổng lồ, bảo vệ tốn kém, vận chuyển phức tạp, giá dầu lại lên xuống thất thường. Chưa kể, dầu còn có thể bị cấm vận chuyển, bị chặn tàu, bị kiểm soát tuyến đường biển. Trong khủng hoảng, dầu nhiều khi không phải là tài sản mà là gánh nặng. Còn vàng thì ngược lại hoàn toàn. Vàng có giá trị cực cao trên mỗi kg, cất gọn trong kho là xong, di chuyển dễ, trao đổi dễ, không cần hạ tầng phức tạp. Một container vàng có thể mang giá trị không biết bằng bao nhiêu container chở dầu. Còn những kim loại đất hiếm đồng lithium, chúng quan trọng cho sản xuất, cho pin, cho công nghiệp xanh, nhưng về bản chất chỉ là hàng hóa, giá của chúng có thể lên xuống theo chu kỳ kinh tế. Vàng thì khác, vàng không phụ thuộc vào sản xuất, không cần nhà máy tiêu thụ, không bị lỗi thời vì công nghệ mới, nó không cần ứng dụng cụ thể nào cả. Thứ duy nhất vàng cần là niềm tin, mà niềm tin đó đã tồn tại hàng nghìn năm qua mọi đế chế, qua mọi cuộc khủng hoảng. Thế tại sao không đầu tư vào Bitcoin hay tài sản số? Với nhà đầu tư cá nhân, câu này còn tranh luận được, nhưng với nhà nước, câu trả lời gần như luôn là không bao giờ đặt sinh mạng tài chính quốc gia vào thứ mình không kiểm soát. Thế nên, một lần nữa, câu trả lời lại là vàng. Và đây, chúng ta mới hiểu bản chất của câu chuyện. Vàng là giấc mơ thoát đồng đô la Mỹ của Trung Quốc. Trung Quốc không ngây thơ đến mức nghĩ rằng họ có thể lật đổ đồng đô la Mỹ trong một sớm một chiều. Họ hiểu rất rõ, đô la Mỹ vẫn là vua và nước Mỹ nắm mọi lợi thế cực lớn trong hệ thống tài chính toàn cầu. Trung Quốc không có ý định lật bàn ngay lập tức. Mục tiêu thực sự của họ là giảm phụ thuộc chứ không phải là phá bỏ hệ thống. Và trong chiến lược đó, vàng đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Vàng giúp tăng uy tín của Trung Quốc, tạo nền tảng tâm lý cho đồng nhân dân tệ và quan trọng hơn, giúp các đối tác yên tâm khi giao dịch với Trung Quốc mà không cần dùng đô la Mỹ. Trung Quốc gom vàng không phải để khoe mình giàu, cũng không phải để quay về thời phong kiến. Họ gom vàng vì trong một thế giới ngày càng bất ổn, vàng là thứ ít phụ thuộc vào người khác nhất và đó chính là điều mà một cường quốc đang lo xa luôn tìm kiếm. Trung Quốc đang chuẩn bị cho điều gì khi mà gom vàng? Không phải là chiến tranh ngày mai, không phải là xe tăng lăn bánh. Thứ mà Trung Quốc và rất nhiều quốc gia khác đang chuẩn bị là một thế giới bất ổn kéo dài, âm ỉ nhưng dai dẳng. Ở đó có chiến tranh thương mại, có việc các chuỗi cung ứng toàn cầu bị bẻ gãy rồi ghép lại theo các phe phái, có cấm vận, trừng phạt qua lại và có cả những cuộc xung đột tài chính không cần nổ súng nhưng vẫn gây sát thương rất lớn. Trong một thế giới như vậy, tiền giấy không còn chắc như trước. Khi khủng hoảng kéo dài, các chính phủ buộc phải in thêm tiền để cứu kinh tế, cứu ngân hàng, cứu việc làm. Và trong vai trò ở đó, trong hoàn cảnh đó, vàng xuất hiện rất đặc biệt. Vàng là thứ tồn tại khi mọi luật chơi sụp đổ. Nó không cần niềm tin vào một chính phủ cụ thể, không cần hệ thống tài chính vận hành trơn tru, không cần sự cho phép của bất kỳ ai. Khi mọi thứ khác đều lung lay, vàng vẫn ở đó, lặng lẽ nhưng bền bỉ. Và đó là lý do vì sao trong một thế giới ngày càng khó đoán, các quốc gia lo xa vẫn chọn vàng làm điểm tựa cuối cùng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.